Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong các video trước, như mình đã giới thiệu đến các bạn, sau khi Tiêu Viêm đi vào nham tương trên miệng núi lửa tại Thiên Mục Sơn Mạch, anh ấy đã liền một hơi đi xuống đáy của dòng dung nham và hấp thu Thiên Sơn huyết đảm để đột phá. Và rất nhanh, theo thời gian trôi qua, thân thể Tiêu Viêm giống như được thoát thai hoán cốt một lần nữa, kinh mạch cùng đấu khí không ngừng gia tăng. Thoáng chốc, 10 ngày trôi qua, Tiêu Viêm cũng đạt tới cửu tinh đấu hoàng đỉnh phong. Chẳng những thế, phân thân còn không ngừng lớn mạnh. Ngồi an tĩnh tu luyện tại chỗ, 78 ngày sau, Tiêu Viêm mới mở hai mắt, thân thể như một viên đạn pháo bắn lên không trung, vượt ra khỏi núi lửa. Hai cánh khẽ động, một luồng năng lượng bạo phát khiến thiên địa rung rẩy, cơn giả phạm vi ngàn dặm cũng cảm ứng được khí tức đó. Cứ như thế, đứng hiên ngang giữa trời, Tiêu Viêm chính thức bước vào cảnh giới đấu tông cường giả đầy khủng bố. Hắn ta không dùng cánh hay đấu khí hóa cánh mà cứ lăng không mà đi. Thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, linh hồn hỏa ấn ở mi tâm Tiêu Viêm lại bất chợt đưa anh ấy tới hồn điện, tiến vào nơi giam giữ lão sư một lần nữa. Rất nhanh, Tiêu Viêm không chần chừ, anh ấy liền trực tiếp tiến về vị trí trung tâm, nơi giam giữ lão sư của mình. Không bao lâu sau, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng thấy được thân ảnh Dược lão đang bị những sợi xiềng xích giam cầm. Nhìn thân ảnh giàn mua ấy, Tiêu Viêm sững người, anh ấy liền đi về phía Dược lão và quỳ xuống, thanh âm run rẩy vang lên nói: "Lão sư, đệ tử bất hiếu." Nghe vậy, thân ảnh giàn mua kia từ từ mở hai mắt, đôi mắt rưng rưng nhìn học trò nhẹ nhàng nói: "Tiểu tử, con đã làm rất tốt, có thể thu được con làm đệ tử là việc tốt nhất mà lão già này làm được trong đời." Nghe xong, Tiêu Viêm nước mắt đã trào ra, anh ấy nhìn Dược lão đáp: "Lão sư, xin người hãy yên tâm, con sẽ nhanh chóng tới cứu người." Thế nhưng, khi lời nói của Tiêu Viêm vừa chấm dứt, bên trong đại điện, một thanh âm bất chợt vang lên quát: "Có lẽ ngươi không có tư cách này." Tiếng quát vừa dứt, một luồng uy áp mênh mông đột nhiên phủ xuống người Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm thần sắc không đổi, anh ấy chậm rãi quay đầu lại, ánh mắt âm trầm nhìn vào chỗ không gian dao động. Thấy vậy, thanh âm quỷ dị kia vang lên nói: "Ngươi chính là linh hồn năm đó bị ta chặt đứt sao? Năm xưa, ngay cả một chấn động linh hồn lực của bổn tôn cũng chịu không nổi, hiện giờ lại có thể tới nơi này một lần nữa. Xem ra, ngươi mạnh đi không ít, thế nhưng lần này vẫn là chưa đủ." Nghe thế, Tiêu Viêm lạnh lùng quát: "Lần sau đến, ta sẽ đem tất cả mọi đau khổ mà lão sư phải chịu, hoàn trả thật đầy đủ cho ngươi." Dứt lời, ánh mắt Tiêu Viêm lúc này như một con dã thú nhìn chăm chăm vào lão già áo tím đang lơ lửng giữa trời. Thấy vậy, lão gia hỏa kia đáp: "Ngươi cứ hy vọng đi." Nghe thấy lời này, Tiêu Viêm không nói gì, khẽ xoay người nhìn lão sư vẻ không cam lòng. Sau đó, linh hồn anh ấy cũng liền biến mất. Nhìn thân ảnh dần dần tiêu tán của Tiêu Viêm, trên khuôn mặt giàn mua của Dược lão ở trong cuồng sáng thoáng hiện lên một tia vui mừng. Thấy Tiêu Viêm đối mặt với cường giả vẫn tỏ một thái độ không chút sợ sệt như vậy, xem ra mấy năm nay nó trưởng thành không ít. Trong lúc bất chợt, Dược lão cảm thấy đệ tử của lão lần sau xuất hiện không chỉ là linh hồn lực mà sẽ là bản tôn chân thật. Nhìn thấy trên khuôn mặt Dược lão xuất hiện nét vui mừng, lão già áo tím nhớ mày, hắn ta đột nhiên có cảm giác bất an nhìn Dược lão nói: "Tiêu Viêm đúng không? Thôn Diệt, ngươi cảm thấy bất an rồi sao? Dược Trần, ngươi cứ lo cái thân ngươi cho tốt đi, nếu không phải địa chủ nhìn trúng trình độ chế thuốc của ngươi còn sống đến bây giờ sao? Nhưng lão phu cũng không phải cái loại nhu nhược như ngươi. Thức thời mới là trang tuấn kiệt, chống lại trong vô vọng mới là biểu hiện của kẻ thất phu. Nếu ngươi chịu gia nhập hồn điện, địa vị của ngươi còn cao hơn cả ta, làm gì cứ phải chịu khổ trong này." Nghe vậy, Dược lão chỉ nhếch mép cười mỉa mai, thanh âm vang lên nói: "Giờ còn nói cái gì cũng chỉ phí nước bọt, tất cả cứ đợi đến lúc đó sẽ biết. Tên đệ tử kia của ngươi là Tiêu Viêm đúng không? Nếu như ta đoán không sai, chắc hắn cũng đã ở Trung Châu rồi. Tốt lắm, bổn tôn sẽ ở đây đợi hắn đến. Có điều, trước hết phải xem hắn có hy vọng sống sót dưới sự truy sát của hồn điện hay không." Dứt lời, lão già áo tím vung ống tay áo, không gian chợt vặn vẹo, rồi thân mình cứ thế quỷ dị biến mất. Nhìn vào chỗ lão già áo tím vừa bỏ đi, Dược lão hơi siết chặt nắm tay, khẽ cười nhạt, rồi sau đó hai mắt cũng dần dần khép lại. Trở lại với Tiêu Viêm, từ trong không gian kia đang phiêu phù trên không trung, hai mắt anh ấy bất chợt mở ra, thanh âm vang lên nói: "Lão sư, xin hãy chờ con." Dứt lời, ánh mắt Tiêu Viêm liền trở nên lạnh lẽo, anh ấy nhanh chóng hướng ánh nhìn về phía xa xăm. Thấy Tiêu Viêm như vậy, hai người Kim Cốc và Kim Thạch lập tức tiến tới chúc mừng anh ấy. Nói chuyện một hồi, Tiêu Viêm liền nhờ Kim Cốc đi tìm dược liệu giúp mình. Sau đó, trò chuyện cùng Kim Thạch một chút, Tiêu Viêm rốt cuộc đã biết được một chút ít thông tin về cổ tộc. Hiểu được sự cường đại của cổ tộc, Tiêu Viêm âm thầm nói: "Trước tiên, ta sẽ cứu Dược lão rồi mới đi đến cổ tộc. Mặc kệ bọn người đó đặc biệt hay cường đại đến mức nào thì cuối cùng cũng chỉ là nhân loại mà thôi, ta không tin có thể cản được ta." Dứt lời, ánh mắt Tiêu Viêm trở nên sắc lẹm. Và liệu rằng tiếp theo Tiêu Viêm sẽ làm gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!